cái chỗ đất này này, mẹ con mình với cả Khang thu hoạch lạc rồi. Thì hôm nay mình dọn lại để trồng ngô nhé mẹ nhá. Thế vừa nãy mẹ ngồi nghỉ giờ đỡ mệt chưa? Đỡ thì mẹ con mình làm thôi nhỉ? Dọn sạch hết rồi, bây giờ mình trồng ngô nhá. Vâng. Đây là hạt giống ngô này mẹ này. Vâng. Viện. Hạt đều lắm. Ừ. Ơi, thế bây giờ khoảng cách trồng ngô ấy thì trồng như nào ạ? Cách thằng đây. À, cách tầm đấy mẹ. Ừ. Thế bây giờ con cuốc để mẹ thả hạt xuống cho con nhé. Vâng.
Về đi mẹ ơi. Đi đi. Miu, gấu. Miu, nhà ngoan không? Gấu, gấu ở nhà ngoan không? Mọi việc non nhỡ đã ổn thỏa, cuối cùng đã trở về tới nông trại thân yêu của mình. Bà ơi, bà, bà ơi, bà ơi, bà ơi, bà ơi, bà. Bà và cô Quân có thể đi đâu được nhỉ? Hành lý vẫn còn đây. Có lẽ bà và cô Quân đã đi vào trong khu vườn mới rồi.
đi vắng có vài ngày, không ngờ bà và con gái của bà đã giúp mình làm sàn cho heo ở sạch sẽ nữa. Hương vị quen thuộc này đã mấy ngày rồi mình không được thưởng thức. Gỗ, vào nhà đi. Đi vào nhà đi Gỗ.
cháu như nào, đi về đấy. Đi vào trong vườn thôi. Cháu về được một lúc rồi bà. Thế bà ngồi đây đi bà. Vâng. Anh đang nấu cơm kìa. Anh đang nấu cơm này. Đi về nhưng mà không thấy mẹ con đâu, nhưng mà anh nghĩ là đi mang con đâu đấy. Dạ vâng. Hai người con vào trong vườn hái tụ tí ngô, À thế ạ? thì tí bí, À, tí trồng già rồi. à vâng, cái trồng ở chỗ mà hôm nọ mình xin nạp đấy à bà? Vâng, À vâng. Có nước đi bà. vâng. Ăn nước. Dạ vâng. Cháu Vâng. Không mời anh uống nước ạ. Bà đi chơi với cháu mà bà không nghỉ ngơi mà bà lại còn đi hộ cháu trồng cả ngô nữa. đi làm tí hộ cháu mà. Thế sáng nay anh về lâu chưa ạ? À, anh giải quyết việc xong từ hôm qua rồi. Sáng nay anh về sớm. Vâng. Anh cũng về từ sáng rồi. Vâng ạ. Vâng. Thế anh đang nấu cơm dở ạ? Ừ, anh đang nấu cơm. Thế thì anh về đường xa mệt thì anh cứ ngồi đây nói chuyện với mẹ em nhé. Để em đi nấu cơm tiếp cho anh. À ừ, thế thì của Dạ. anh nhé. Dạ vâng. Mẹ ngồi ở đây nói chuyện với anh Khang nhá. Vâng. Ừ, bà đi hộ cháu trồng ngô bà có thấy mệt không? Bình thường, À, điên thế à? nhẹ thôi mà. Vâng. Cái chỗ đấy ấy, cái chỗ mà hôm nọ mình vừa thu hoạch nạc đấy bà, cháu cũng đang dự tính là trồng một chút ngô vào đấy để có ngô để chăn gà, chăn lợn đấy bà. Vâng. Nhưng mà cháu đợt này có đi công tác, bà ở nhà bà lại đi hộ cháu trồng. Không sao đâu, đi phải làm tí việc nhẹ À, vâng, hộ cháu. vâng. Cháu đi công tác mấy hôm ấy, bà với cả em ở đây có quen không ạ? Quen mà. Chứ ở với cháu lâu thì quen. Trong mấy ngày cháu đi công tác với bà thì cháu rất là yên tâm khi mà có bà và con gái của bà ở đây hộ cháu chăm sóc nông trại bà. Nên là cháu cảm ơn bà rất là nhiều. Giờ ở đây cũng quen mà, À, vâng, là làm được mà. vâng ạ. Thì cháu cũng biết là bà cũng ở với cháu một thời gian ấy, nên là công việc ở nông trại thì Vâng, bà đều biết rõ hết bà. bà ở lâu bà cũng biết. Vâng, nên là cháu cảm ơn bà rất là nhiều Vâng. bà. À, thế bà ngồi đây nhé. Cháu đi, Vâng. cháu nay cháu về cháu cũng có mua một chút hoa quả ấy. Vâng. Cháu đi lấy quả ra gọt cho bà ăn. Ừ. Cái này là quýt ngọt đó bà. Vâng. Bà ơi, Vâng. cái đi bà. Cháu muốn ăn đi. Vâng. Bà đi làm. Ngon nữa, cháu ạ. À vâng ạ. Ngon thì bán nhiều nhé. Ừ. Vâng.
quả nước bà. Bận việc đỡ chẳng có thời gian mà có bà ấy, thì từ này bà ở lại đây chơi vài ngày nữa bà nhé. Vâng. Mà ở được thôi, sợ con gái tối thì không ở được. À nhá. Vâng. Thế nên hay là để cháu hỏi ý kiến con gái của bà nhé. Ừ. Vâng, nếu mà cháu hỏi con gái ý kiến của con gái của bà ấy, nếu mà được thì bà phải ở đây với cháu mấy ngày nhá. Vâng, cháu bà ở được mà. Để con gái nhiều việc thì không ở được. Vâng. Bà ở được mà. Vâng, tôi quen chả. Có mấy ngày có thời gian này, có rất là nhiều cái trà. Mẹ với anh chờ em một tí nữa nhá, chờ con một tí nữa, con sắp xong rồi. Vâng. Thời tiết mùa này nó nắng mưa thất thường ấy bà, thì
đêm bà ngủ có được sâu giấc không mà? Được chứ. À, Đêm nó mát mát. à, Ngủ vâng. được. Cái này trên núi cao nên là khí hậu nó ban đêm nó khác ban ngày rất là nhiều. Cháu đi công tác với bạn, cháu là rất nhớ cái hương vị trà của nông trại mình với bạn. Vâng. Ok. Vâng, thì cháu có đi đến đâu thì cháu vẫn cứ nhớ cái hương vị trà nông trại bạn. Cái hương vị này rất là quen thuộc với cháu. Vâng. Các bạn lắm rồi nhỉ? Đồ ăn chín rồi đây. Chị được chưa đấy bạn? Anh đang chuẩn bị thức ăn cho Miu với gấu ạ. Để với anh chờ con một tẹo nhá. Để con đi rửa chân tay để đã. Nay cháu về cháu mua một ít quà cho Miu bà. Vâng. Miu với gấu thích ăn cái loại xúc xích này lắm bà. Mấy ngày cháu đi công tác ấy, Miu ở nhà có ngoan không bà? Ngoan mà. Sợ em gấu kia thôi, em Mẹ gấu con rồi. ngoan. Vâng. Miu bây giờ cũng đỡ rồi, con gấu rồi. Cái thời gian này nó đang tầm nghịch bà. Vâng. Thích, đúng là món yêu thích của Miu ấy. Ông ngồi đây đợi cháu nhé. Vâng. Nhảy lên đây, đi vào đây đi. Gấu, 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 gấu. Gấu, đi, vào đây. Đây, của gấu đây. Miu đây. Anh mấy ngày Miu ở nhà, em với gấu ở nhà có ngoan không? Ừ? Đó từ từ chứ. Gấu. Sao đây? Ừ? Gấu. Ngoan nhá. Đã hết chỗ cơm này với chưa? Ngoan đi Miu. Rồi lên nhá. Rồi ăn cơm nữa bà ơi. Bánh bún à? Thức ăn thơm quá bà nhỉ? Đây bà ơi, đây chị bà. Đây bà. Bán đi bà, em ăn. Cơm với cháu. Đi cơm cơm. Vâng ạ. Con mời mẹ ăn cơm. Em mời anh ăn cơm ạ. Đi bà nhé. Vâng ạ. Nước dùng này ngọt nhỉ anh nhỉ? Ừ. Mẹ ăn thịt nữa nhá mẹ nhá. Vâng. Bà ăn nhiều nhá, em ăn nhiều. Vâng ạ. Đây bà ơi, mình đúng rồi.
Bí chiều nay em với mẹ đi vào trong vườn đi hái, ngọt lắm anh ạ. Vâng. Bí dẻo và ngọt. Bí dẻo. Vâng, bí dẻo mới ngọt lắm anh ạ. Khi mà trồng cái giống bí này ấy, thì cũng đã xem xét xem là cái giống bí nào nó phù hợp với cái khí hậu ở thế này ấy. Vâng, Nên là cái giống bí này nó rất hợp với khí hậu thế này. và cũng em thấy cũng rất là nhiều quả anh ạ. Ngon bà nhỉ? ngon mà. Bà phải ăn thật nhiều nhá. Còn rất là nhiều đấy bà. Em cũng ăn đi. Vâng ạ. Em lấy thêm cho mẹ một ít nữa nhá. Bà ăn thêm nhiều mà Đấy, bà. em thêm cho mẹ một ít bún nữa. Tôm. Này toàn là thức ăn ngon đấy bà. Bà ơi. Bà. Vâng. Anh cũng ăn nhiều mà đi ạ. Đó ăn đi. Vâng. Ăn nhiều bà. Anh ăn thử miếng thịt sấy. Hôm trước em với mẹ đi xuống chợ đi mua thịt về. Và công thức thì là mẹ hướng dẫn em làm món thịt sấy này. Anh ăn xem mùi vị như nào ạ. À. Thực ra món thịt hun khói này ấy, em làm rất là ngon. Vâng ạ. Gia vị thì cũng rất là chuẩn. Vâng. Em làm cái này cũng là được rồi. Lần đầu tiên em làm món này đấy anh ạ. Vâng. Con thì anh ăn nhiều vào nha anh nhé. Nên là bà chỉ dẫn cho em cách làm à? Dạ vâng ạ. Cháu ăn có giống cháu làm không? Cũng giống mà bà. Vâng. Trước đây bà ở với anh ấy. Cháu làm thì ngon lắm. Cùng bảo với con làm như cháu. À vâng. Trước đây bà ở với cháu thì bà cũng nhìn thấy cháu làm rồi. Vâng. Đúng không bà? Vâng. Nhờ công thức mẹ hướng dẫn em thì mới có được món thịt này đấy anh ạ. Bán đi bà. Vâng. Đây. Cháu vào ăn đi. Bán thịt hun khói này bà. Vâng. Mẹ ăn nhiều mẹ nhá. Ừ. Dạ vâng. Món nào ngon bà nhỉ? Vâng. Bà ơi, bán đi bà. Vâng. Cháu cũng ăn đi. Vâng. Vâng ạ. Bà bán thật nhiều vào. Cái gì mà mình bỏ công ra chăm sóc mà đến lúc được thu hoạch đi thì ăn bao giờ cũng ngon bà nhỉ? Vâng. Bà ơi, bà uống nước đi. Em uống Vâng. nước. Vâng ạ. Vâng. Ăn là mẹ uống nước. Hôm nay bữa cơm hôm nay thật là ngon bà nhỉ? Vâng. Bà ơi, cái lần đi công tác này của cháu ấy thì cháu cũng về thì cháu cũng có mua cho bà với cả em thì mỗi người một bộ quần áo bà. Vâng. Đây, của bà đấy. Rồi thì cháu đi cứ đi cũng phải mua quần áo cho bà thế này. Không có gì đâu bà. Cháu cũng mua nhưng mà anh cũng mua nhưng mà không biết là em có thích hay không. Quần áo đẹp lắm anh ạ. Để con xem của mẹ nào. Đẹp mà. Mẹ có vừa không? Đâu để con ướm thử cho mẹ này.
Anh nghĩ chắc là vừa thôi, bởi vì trước đây anh cũng đã từng mua cho bà rất là nhiều lần, nhưng mà anh biết là người bà mặc cỡ như nào. Dạ vâng ạ. Đẹp lắm anh ạ. Bà có thích không bà? Thích chứ. Anh chu đáo quá, đi công tác về xong rồi còn có quà cho hai mẹ con em nữa. Quần áo rất là đẹp, rất là ưng anh ạ. Không có gì đâu. Trong cái chuyến công tác lần này của anh ấy thì cũng có những đối tác là Vâng ạ. chuyên về lĩnh vực thời trang. Vâng. Anh cũng đi tham quan và anh cũng xem là cái đấy cho anh con những người bộ. Dạ vâng ạ, vâng, em cảm ơn. Em rất Vâng, là chào thích nhá. bộ quần áo này ạ. Tôi còn mua quà cho bà thì Không có gì đâu bà. Mẹ thích không? thích chứ. Mẹ ơi, hôm nay hai mẹ con mình đi làm vườn rồi ấy. Với cả giờ cũng muộn rồi, để con đưa mẹ đi nghỉ nhá. Vâng, Bà ơi, bà mệt thì bà đi nghỉ nhá. Vâng, em xin phép anh đưa mẹ đi nghỉ sớm ạ. Gấu chưa đi ngủ à? Đang ngủ đấy ạ. Chắc hôm nay cũng mệt nhưng mà mong là bà sẽ ngủ rất là ngon. Trong khoảng thời gian mà anh đi công tác ấy, thì cũng rất là may mắn vì có em và bà tới chơi, thì cũng giúp anh trông coi nông trại. Anh rất là cảm ơn bà và em rất là nhiều. Còn hộ anh giúp anh làm những cái tràn cho con heo rừng thế này nữa. Dạ vâng ạ. Thực ra là mấy ngày ở lại nông trại của anh ấy thì là đối với em thì cũng là những cái trải nghiệm rất là mới mẻ. Tất cả những công việc đấy thì gần như là em chưa được làm. Nhưng dưới sự hướng dẫn của mẹ em thì em đã cố gắng thực hiện những cái công việc đó. Còn việc chăm sóc những con vật ở trong nông trại ấy thì cũng lần đầu tiên em thực hiện, thì không biết là có giống với hàng ngày mà anh thường chăm sóc chúng không ạ? Anh không nghĩ là dưới sự hướng dẫn của bà mà em có thể làm tốt được như vậy. Bởi vì những công việc này thì rất là nặng nhọc. Những cái công việc đó đối với em ấy, lúc lần đầu tiên ấy thì cũng gặp đôi chút khó khăn anh ạ. Nhưng sau một vài lần thực hiện thì em cũng quen dần ạ. Lúc nãy anh cũng nói chuyện với bà ấy. Thì trong khoảng thời gian anh đi công tác thì bà đến đây chơi thì anh lại không ở nhà. Nên là anh muốn giữ bà ở lại chơi với anh vài hôm. Thì không biết ý em như nào. Em biết là mẹ em rất là thích ở lại nông trại của anh. Thì nhưng mà bên ở chi nhánh của em ấy thì còn vướng một cái chút về cái dự án mà em đang phụ trách lần này á. Em muốn về để xử lý nốt. Nếu như mà em và bà ở lại nông trại chơi vài ngày ấy, thì cái công việc của cái dự án mà em đang thực hiện ấy, thì anh sẽ sắp xếp người thay em làm cái công việc đó. Vâng ạ, nếu mà anh sắp xếp được công việc của em ở bên công ty thì em với mẹ em ở lại nông trại chơi thêm mấy ngày cũng được ạ. Để anh yên tâm đi, cái việc đấy anh sẽ sắp xếp. Dạ vâng. Anh sẽ ở đây chơi. Vâng ạ. Thế còn cái chuyến công tác của anh về team đối tác ở nước ngoài ấy thì là có thuận lợi không anh? Cái chuyến công tác này của anh ấy thì cũng rất là thuận lợi. Dạ. Bên đối tác này đánh giá rất là cao về cái lần ký hợp đồng lần này. Dạ vâng ạ. Và cái chuyến công tác này của anh thì anh cũng gặp gỡ được rất là nhiều thêm đối tác khác, và bên đối tác thì hứa hẹn rất là nhiều về công ty của mình. Dạ vâng ạ. Vậy thì chúc mừng sếp và công ty chúng ta, và cũng mong rằng là cái dự án lần này sẽ đem về nhiều lợi nhuận cho công ty ta hơn ạ. Anh cũng mong là như vậy. Dạ vâng ạ.